Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. 3 giờ sáng, tôi và chồng thức dậy đi vệ sinh, nhưng lại thấy bà nội đang ở phòng khách há miệng nuốt không khí. Chồng tôi định lên tiếng, nhưng tôi lập tức bịt miệng anh ấy. Đừng nói gì cả, bà đang nhặt dương khí. Dương khí trong căn phòng còn lại có thể kéo dài mạng sống. Tôi sẽ giải thích, lúc này, nếu làm phiền bà sẽ tìm người đòi mạng. Tôi thì thào, sợ làm kinh động đến bà đang đứng cạnh cửa sổ. Tôi biết rõ, bà đã không còn trên cõi đời này. Chồng tôi là người theo thuyết vô thần. Đến giờ anh ấy vẫn không nói được lời nào, chỉ vì mọi thứ trước mắt quá kỳ quái. Anh ấy bị sốc, không thốt nên lời. Trong bóng tối, bà nội cúi lưng đứng trước cửa sổ lớn. Đôi tay gầy guộc vẫy vẫy trong không trung, như đang đẩy thứ gì đó vào miệng. Bà đối diện với cây cảnh mà bà từng chăm sóc tỉ mỉ, không ngừng há miệng, hít thở. Ánh trăng chiếu lên người bà, tạo nên bóng đen kỳ dị. Hai má bà hóm sâu, lợi răng lộ ra, toàn thân bà như một tượng sáp khô cằn. Tôi kéo chồng ngồi xuống cạnh tường gần cửa nhà vệ sinh, khẽ nói, người chết nhặt dương khí. Ở Giản Dương, người ta nói có 3 cách chết. 1 là gặp người chết, 2 là gặp người sống, 3 là gặp ánh sáng, có nghĩa là không được nhìn thấy người sống, không được làm ồn, không được nhìn thẳng vào mắt họ dưới ánh sáng mạnh. Giọng tôi đầy cảnh báo, chỉ cần phạm phải một trong những điều này, họ sẽ đổ lỗi cho chúng ta. Tin chúng ta đòi mạng. Chồng tôi mặt cứng đơ, anh nhìn tôi chằm chằm, như thể anh không hề nghe rõ tôi nói gì. Tôi vội vã dùng khử tay nhẹ nhàng thúc vào anh bỗng giật mình tỉnh lại, giọng run rẩy. Tiểu Bạch, ý của em là bà nội đã chết rồi. Nhìn vào đôi mắt ướt lệ của anh, tôi cảm thấy như có kim châm vào tim, nhưng tôi vẫn dứt khoát gật đầu. Chỉ có người chết mới nhặt dương khí, bà nội thật sự đã ra đi. Vừa dứt lời, đôi mắt anh ngay lập tức đỏ ngầu. Thực ra từ 1 tháng trước, khi bác sĩ bảo chúng tôi đưa bà nội về nhà, chúng tôi đã biết ngày này sẽ đến. Chỉ là khi nó đến, vẫn thật khó mà chấp nhận. Giờ không phải lúc để buồn bã. Tôi khẽ nhắc nhở, linh hồn cần đi khắp nhà, bà nội sẽ sớm đến khu vực nhà vệ sinh. Nghe xong, ánh mắt anh đột nhiên thay đổi. Anh ấy cảnh giác nhìn tôi, chúng ta phải làm sao? Không thể cứ trốn mãi được, đúng không? Tất nhiên là không rồi. Tôi thì thầm đáp lại nhanh chóng. Chúng ta phải lặng lẽ rời đi trước khi bà đến đây. Anh ấy cuối cùng cũng nhận ra mức độ nghiêm trọng của vấn đề. Giờ làm sao đây? Chúng ta cần nhanh chóng quay lại phòng ngủ và khóa cửa. Bà nội không bao giờ vào phòng ngủ của chúng ta, vì nơi đó không có dương khí của bà. Ngoài ra, người chết không mở cửa phòng đóng kín. Nhưng vấn đề là từ nhà vệ sinh đến phòng ngủ vẫn còn một đoạn đường. Chúng ta làm sao để không đánh động bà? Bò qua đó đi, tôi gợi ý, dựa vào ghế sofa trong phòng khách để che chắn. Nếu bò, chúng ta có thể tránh được tầm nhìn của bà nội. Phòng khách là một hình chữ nhật đứng. Bà đứng ở góc đông bắc, gần cửa sổ. Chúng tôi phải bò đến góc tây bắc, phía sau lưng bà, nơi có phòng ngủ của chúng tôi. Có một chiếc ghế sofa ở giữa phòng khách. Nửa chặng đầu, bóng chúng tôi được che bởi bóng của ghế sofa, an toàn tuyệt đối. Nhưng nửa chặng sau, không còn ghế sofa để che chắn. Bà chỉ cần quay nhẹ người cũng có thể nhìn thấy chúng tôi. May mắn là đoạn đó không dài. Tôi và chồng bò nhanh đến cửa phòng ngủ. Chết tiệt, cửa phòng ngủ đang đóng. Tim tôi chợt thắt lại. Phòng có bật điều hòa, để tránh thất thoát hơi lạnh. Anh Lĩnh luôn quen đóng cửa, kể cả khi đi vệ sinh lúc nửa đêm. Bình thường không sao, nhưng giờ cánh cửa đóng kín này, như chiếc nắp của một buồng cứu sinh, đẩy chúng tôi vào tình huống nguy hiểm khôn lường. Tôi quay lại nhìn anh Lĩnh. Anh ấy cũng nhận ra vấn đề, khuôn mặt tràn đầy lo lắng. Bà nội lắc lư cơ thể, dường như chậm dần. Tôi thót tim, không phải bà định đổi chỗ đấy chứ? Mồ hôi lạnh chảy dọc trán. Tôi lo lắng dùng khẩu hình nói với anh Lĩnh. Tôi mở cửa, anh Lĩnh gật đầu. Anh căng cổ nhìn chằm chằm bà nội. Tôi cúi thấp người, từ từ bò dậy, nhẹ nhàng nắm lấy tay nắm cửa, hít một hơi sâu, đang định mở cửa, đột nhiên anh Lĩnh kéo mạnh tôi lại. Tiếng khóa cửa mở phát ra âm thanh nhỏ, nhưng lúc này nó thật lớn. Nhìn chàng trai trong đêm yên tĩnh như thể bị phóng đại, âm thanh sắc nét vang vọng cứ vào tai. Da đầu tôi căng thẳng, bất ngờ quay lại, tôi thấy đôi mắt đen láy đó. Phía sau, bà nội đang nhìn tôi chằm chằm. Đôi mắt bà sáng lên trong đêm như phát sáng, ánh sáng trong mắt bà như chứa đầy những mong muốn. Khi ý nghĩ vừa mới lóe lên, bà nội đột ngột ngã xuống. Bà ngã mạnh xuống sàn, phát ra một tiếng động lớn, như linh hồn bị xé toạc. Không thấy bóng tối, cũng không thấy ánh sáng. Bà nội đã gặp phải 2 sự cố. Bà nhìn thấy người sống và bị tiếng động làm giật mình. Linh hồn bà đã thất bại. Trước khi qua đời, người cuối cùng bà nhìn thấy là tôi và anh Lĩnh. Chắc chắn chúng tôi đã bị ghi thù. Tôi giận dữ, quay lại trách anh Lĩnh. Tại sao lại kéo tôi? Anh Lĩnh đẫm mồ hôi, hoảng hốt giải thích. Chẳng phải bà nội đã quay lại sao? Tôi chỉ có thể nhắc nhở như vậy. Đến giờ phút này, điều đó cũng vô nghĩa. Chúng tôi run rẩy bò dậy, nhìn vào ánh đèn trong phòng khách. Xác bà nội nằm trên sàn, đôi tay bà duỗi thẳng lên trời, ngón tay cong lại như thể muốn nắm lấy thứ gì đó. Cử động này khiến khuôn mặt bà trở nên mèo mó, đôi mắt bà mở to, đầy hận thù. Dưới ánh đèn, ánh mắt đầy hận thù của bà nội càng trở nên rõ ràng. Anh Lĩnh dùng mình. Anh ấy hỏi tôi, bà nội thật sự sẽ đến đòi mạng sao? Tôi không chút do dự trả lời, chắc chắn. Xác bà nội được đưa đến nhà tang lễ suốt đêm. Để chờ hỏa táng, tôi và anh Lĩnh không nói với ông bà về chuyện linh hồn bà nội. Gia đình bạn là những người vô thần, họ coi thường những câu chuyện về ma quái.
Trong nhà, chúng tôi bắt đầu chuẩn bị cho tang lễ. Chúng tôi bận rộn cả ngày. Cả thể xác lẫn tinh thần đều kiệt quệ. Tôi đến về nhà là ngã ngay xuống giường. Tôi mơ mà nghe thấy anh Lĩnh gọi, Tiểu Bạch tỉnh dậy, đi với tôi ra nhà vệ sinh. Tôi mệt lả, không muốn dậy, nhưng tôi cố gắng mở mắt. Dù mệt mỏi, tôi vẫn cố gắng vùng dậy. Với chút lo sợ, tôi miễn cưỡng đứng dậy. Tôi nghe thấy giọng anh Lĩnh dịu lại, lòng tôi mềm đi, cố gắng bắt mình ngồi dậy. Dùng tay vỗ nhẹ vào mặt để tỉnh táo hơn. Tôi mệt mỏi bò xuống giường. Tôi đi trước, anh Lĩnh theo sát sau. Tôi bước đi, anh ấy đi theo. Bỗng nhiên, tôi vô tình va phải chiếc chân dài. Đau đớn, tôi nghiến răng, không nhịn được mà kêu lên một tiếng. Anh Lĩnh dường như không nghe thấy gì cả. Anh Lĩnh đứng yên sau lưng tôi. Trong lòng tôi dâng lên một cảm giác kỳ lạ. Anh Lĩnh đứng thẳng tắp, như một cây cột điện, khác hẳn với vẻ thường ngày. Trán anh ấy đã bắt đầu toát mồ hôi lạnh. Đêm quá sâu, trời quá tối, ánh mắt anh Lĩnh trống rỗng, tâm trạng anh ấy đờ đẫn, như đang mơ. Nhưng lúc này anh ấy vẫn rõ ràng nói chuyện với tôi. Một luồng lạnh buốt lan tỏa từ sống lưng. Tôi nuốt một ngụm nước bọt, chậm rãi hướng mắt về phía cửa phòng ngủ. Cửa đóng chặt, nhưng tôi như nhìn thấy bà nội đã khuất đang đứng ngoài cửa. Bà ấy quay lại và khóa cửa. Cách đòi mạng thường là gọi linh hồn. Một khi linh hồn bị gọi đi, nó sẽ theo người chớt ra đi. Nếu anh Lĩnh ra khỏi cửa, mối nguy sẽ đến. Trước khi đi ngủ, tôi đã rắc 2 hàng tro hương trước và sau cửa phòng ngủ. Những hạt tro này tôi mang từ chùa về. Chức năng của tro hương là khi linh hồn của anh Lĩnh bị gọi, sẽ không thấy được cửa. Anh ấy không biết cửa ở đâu. Anh ấy bảo tôi đi cùng ra nhà vệ sinh. Thực ra là muốn tôi mở cửa cho anh ấy. Nhận ra điều này, tôi không khỏi cảm thấy căng thẳng, nhưng mở cửa tuyệt đối là không thể. Tôi dẫn anh Lĩnh đi một vòng trong phòng ngủ. Chúng tôi ra góc tường, mở nắp xô ngâm chân. Anh ấy nói đi ra nhà vệ sinh. Anh Lĩnh ngây người, kéo quần ra, bắt đầu giải quyết vào xô ngâm chân. Trong xô nhanh chóng dồn lên một lớp chất lỏng màu vàng nhạt. Giải quyết xong, tôi lừa anh Lĩnh quay lại giường nằm xuống. Tôi cũng nhanh chóng nằm xuống, giả vờ ngủ. Không lâu sau, tôi lại nghe thấy giọng anh ấy, Tiểu Bạch. Tôi giả vờ ngủ say. Anh ấy chống người dậy, cúi đầu nhìn tôi. Mũi anh gần như chạm vào mặt tôi, rồi lại gọi, Tiểu Bạch. Tôi vội vàng thở ra 2 tiếng. Cuối cùng anh ấy bị tôi lừa qua. Anh Lĩnh tự mình xuống giường, như một con vật bị nhốt trong lồng, đâm vào từng bức tường, cố tìm lối thoát. Tiếng trán đập vào tường vang lên rõ rệt. Tôi nghe mà lòng đau nhói, nhưng anh ấy dường như hoàn toàn không cảm thấy đau. Ngày hôm sau, anh Lĩnh ngã bệnh, sốt cao không dứt, nói làm nhảm, mất tỉnh táo. Rõ ràng là di chứng của việc bị quái ám. Bà nội không mang anh ấy đi, nhưng cũng không tha cho anh ấy. Ông bà bận lo liệu công việc hậu sự, không thể chăm sóc cho con trai. Giận tôi đưa anh Lĩnh đi bệnh viện. Miệng tôi hứa đồng ý, nhưng thực tế tôi bỏ anh Lĩnh lại một mình ở nhà. Tôi mang theo nước tiểu của anh Lĩnh tối qua, bắt taxi đến chợ thú cưng. Chợ thú cưng lớn nhất thành phố, hầu như có đầy đủ các giống chó. Tôi muốn mua một con chó cỏ, càng thuần chủng càng tốt. Tốt nhất là chó cỏ đã nhiều thế hệ, không có máu lai. Vì là chó bản địa, nó càng gắn bó với môi trường xung quanh, càng có thể trừ tà. Tuy nhiên, những năm gần đây, chó cỏ ngày càng không được ưa chuộng. Ở chợ, những con chó thuần chủng đã ít, chó lai và chó hỗn hợp trở thành chủ đạo. Chó cỏ chính thống càng khó tìm. Tôi đi một vòng, thấy vài con giống chó cỏ. Tôi đưa nước tiểu của anh Lĩnh cho chúng ngửi. Chúng không có phản ứng đặc biệt gì. Tôi cảm thấy thất vọng. Cuối cùng quyết định buông xuôi, lấy nước tiểu vẩy lên tay rồi đi lang thang, lướt qua các gian hàng chó. Hầu hết chó ngửi thấy mùi nước tiểu đều rất phấn khích, vẫy đuôi. Nhưng tôi chú ý đến một con chó đen ở bên cạnh. Đầu nó cúi xuống dưới chân, ánh mắt đờ đẫn. Chó cỏ bình thường rất năng động, không bao giờ có vẻ suy sụp như vậy. Tôi nghĩ nó chỉ là một con chó lai. Tuy nhiên, khi tôi đến gần lồng của nó đột nhiên ngẩng đầu lên, ánh mắt sắc bén nhìn chằm chằm vào tôi. Trong mắt nó đầy thù địch. Lúc này tôi mới chú ý, đây là con chó duy nhất trong chợ phản ứng với nước tiểu có linh tính. Tôi tiến lại gần lồng, nó ngửi mùi trên tay tôi. Đột nhiên nó đứng lên cảnh giác. Tôi thử vẫy tay một cách thận trọng. Miệng nó cắn vào lồng, tôi phản ứng kịp thời. Nếu không, ngón tay tôi có thể bị nó cắn. Chủ của tôi là một người đàn ông thật thà, chất phác. Anh ta không ngờ con chó đen lại đột ngột cắn người. Hoảng sợ một chút, sau khi bình tĩnh lại, anh ta bảo con chó đen nằm xuống. Con chó đen không nghe, nó hung dữ phản kháng. Dường như nó muốn xông ra khỏi lồng, tấn công tôi. Chủ lắc lắc cái lồng, vừa an ủi vừa nói, em đừng sợ. Chú chó đen rất nghe lời. Không hiểu sao hôm nay nó lại như vậy. Không sao đâu, em không sợ. Tôi nói vậy, nhưng trong lòng tôi vẫn sợ. Sức mạnh tấn công của con chó cỏ này không phải là chuyện đùa. 3 giờ sáng, chồng tôi và tôi thức dậy đi vệ sinh, nhưng chúng tôi thấy bà nội đang ngồi trong phòng khách, mở miệng chọc vào không khí. Chồng tôi vừa định lên tiếng thì tôi bịt miệng anh ấy ra hiệu im lặng. Đừng nói gì, bà ấy đang thu dọn sợi chỉ ma. Những năng lượng dương còn sót lại trong nhà có thể tích lũy lại cho vận mệnh. Tôi giải thích một cách nhỏ nhẹ. Nếu làm ồn nào bây giờ, bà ấy sẽ làm mất hết linh khí. Tôi rửa sạch tay, rửa đi rửa lại, cho đến khi chắc chắn mùi nước tiểu đã biến mất. Khi rửa tay xong, tôi hỏi bác, con chó này bao nhiêu tiền? Bác dừng lại việc huấn luyện chó, quay lại nhìn tôi một hồi, rồi nói, không lấy tiền của cô đâu, chỉ cần cô đối xử tốt với nó, chó sẽ rất trung thành. Lúc này, con chó đen không còn hung dữ nữa. Nó cúi đầu xuống, như thể hiểu lời bác nói.
phát ra một tiếng rên rỉ, dùng mũi nhẹ nhàng chạm vào chân bác, như thể đang cầu xin bác đừng rời đi. Bác nhìn nó một lúc, mắt đỏ lên và vuốt ve đầu nó, nói không thể giữ lại cậu, vì nếu tôi không có mặt ở nhà, biết đâu bọn chúng sẽ làm hại cậu. Bác an ủi con chó đen vài câu, rồi quay lại nói với tôi, em đừng sợ, nó là chó tốt. Nó rất thông minh, rất có linh hồn. Bác nói như vậy, khóe mắt bác ướt. Tôi cảm thấy nghẹn ngào trong lòng. Tôi giơ tay thề sẽ đối xử tốt với con chó đen, sẽ không phụ lòng trung thành của nó. Bác lau nước mắt, cuối cùng đưa tôi lồng chó, nói, mang đi nhé, từ giờ sẽ phiền em chăm sóc nó. Chó cỏ ma quái là kẻ thù của ma quái. Đen cung mà người ta nói đến, thực ra là chỉ những con chó có linh tính như thế này, chứ không phải chỉ là chó đen. Khi về đến cửa nhà, con chó đen vẫn cúi đầu, trông có vẻ buồn bã. Thân hình gầy yếu của nó khiến cái lồng trông càng trống trải. Tôi đưa tay sờ nó không phản ứng, vẫn chìm đắm trong cảm giác mất mát. Tiểu Bạch, sao cháu ở đây? Giọng bà nội đột nhiên vang lên từ phía sau. Anh Lĩnh bị ốm, cháu bỏ lại anh ấy để đi mua chó mà bị bà bắt gặp. Thật là xấu hổ. Đang chuẩn bị quay người thì con chó đen đột ngột đứng dậy trong lồng, hướng về phía tôi, có vẻ như sợ bị bỏ rơi. Nó dường như nhận thấy có gì đó không ổn và trở nên rất bồn chồn. Tôi bỗng nhớ ra, bố mẹ chồng đang bận lo việc tang lễ của bà nội, họ chắc chắn không có mặt vào lúc này. Người gọi tôi có lẽ không phải là bà nội. Người chết có thể gọi tên người sống, một khi bị gọi sẽ bị lôi đi. Trái tim tôi thắt lại ngay lập tức. Tôi vội vàng nắm chặt lồng chó, không dám ngoảnh lại, tăng tốc bước đi. Phía sau, âm thanh giận dữ vẫn gọi tên tôi. Tiểu Bạch. Tôi vội vàng bước vào nhà, đóng cửa lại, dựa vào cánh cửa, thở dốc. Thật là nguy hiểm, may mà có con chó đen ở đây, nếu không tôi có thể đã bị bà nội kéo đi. Tôi đặt con chó đen xuống, dự định để nó làm quen với môi trường mới, nhưng nó vẫn tỏ ra không mấy hứng thú. Cảm giác chán nản, mệt mỏi. Đôi khi, những con chó quá linh tính, với tình cảm quá sâu sắc. Tôi lấy ức gà mới mua về, nấu chín một ít rồi đưa cho nó. Cuối cùng thấy nó có chút phản ứng. Nó nuốt miếng thịt, cái đuôi vui vẻ vẫy lên, rõ ràng là nó không còn buồn nữa. Sau đó tôi và con chó đen cùng bàn tính, lấy một ít máu, nhẹ nhàng dùng đũa chấm lên trán của anh Lĩnh, lên vành tai, miệng và mí mắt của nó. Vết máu dần khô lại, mặt của anh Lĩnh bắt đầu có màu sắc trở lại. Nó nằm trên giường, cuối cùng đã hồi phục chút ít. Yếu ớt gọi Tiểu Bạch, tôi đem cơm ra cho nó. Nhân lúc nó ăn, tôi kể lại chi tiết chuyện tối qua. Bà nội sẽ không dễ dàng tha cho chúng ta. Tôi nhắc nhở anh Lĩnh, ban ngày thì ổn, chỉ có thể giả tiếng gọi tên tôi phía sau lưng. Buổi tối nó có thể làm được nhiều chuyện hơn. Anh tối qua bị gọi hồn như thế nào, chắc anh cũng chẳng nhớ rõ nữa. Chuyện này không thể trì hoãn, chúng ta phải nói rõ với bố mẹ. Họ luôn phản đối nuôi chó, nhưng con chó đen phải ở lại nhà, nó có thể trấn giữ nhà cửa. Là ma quái không thể làm gì được, chỉ cần con chó đen còn ở đây. Muốn gọi hồn, phải hỏi con chó đen xem có đồng ý không. Anh Lĩnh gật đầu. Tuy nhiên, khi bố mẹ chồng về nhà, họ thấy trong nhà có thêm một con chó, lập tức ầm ĩ lên. Bố chồng nghiêm túc nói, các con không biết mẹ các con sợ tôi sao? Dù là ai đưa ra ý tưởng, con chó này phải đi ngay. Sau khi các con nghe hết mọi chuyện rồi hãy quyết định. Anh Lĩnh bất đắc dĩ giải thích. Nghe xong lời giải thích của anh Lĩnh, bố chồng tức giận ném chiếc cốc giữ nhiệt xuống đất, chỉ vào mũi anh Lĩnh, miệng đầy nước bọt. Con có bị hỏng đầu không? Ma quái gì mà gọi hồn, không thể khoa học hơn một chút sao? Anh Lĩnh không còn sức để phản bác. Nếu không phải là trải nghiệm thực tế thì tin, nhưng trên thế giới này có những việc khoa học không thể giải thích. Im miệng, không quan tâm con nói gì. Con chó này hôm nay phải đi. Khi ông vẫn định tiếp tục tranh luận, tôi đã giữ ông lại. Bà cũng khuyên ông về phòng nghỉ ngơi. Cuộc tranh cãi của hai ông bà cuối cùng cũng lắng xuống. Tối đó, anh Lĩnh trằn trọc không ngủ được. Tiểu Bạch, anh biết bà nội muốn mang tôi đi, nhưng tôi không muốn đi. Nhưng lần trước tôi mơ màng, không thể tự kiềm chế. Tôi nắm lấy tay lạnh ngắt của anh ấy, an ủi, đừng sợ, bà ngoại không thể mang cậu đi đâu. Chỉ cần chúng ta không ra ngoài phòng ngủ, sẽ không có vấn đề gì. Chúng tôi chỉ nằm sát nhau và ngủ. Đột nhiên, một tiếng gầm gừ đột ngột phá vỡ sự yên tĩnh. Tiếng gầm gừ chói tai và vội vã. Anh Lĩnh mặt tái nhợt. Sao con chó đen lại sủa lên đột ngột như vậy? Tôi lập tức cầm điện thoại, kiểm tra hình ảnh từ camera trong phòng khách. Trên màn hình camera, con chó đen đang đối diện với cửa vào. Hình ảnh trên màn hình không có động tĩnh gì. Anh Lĩnh run rẩy, giọng thấp, Tiểu Bạch, chẳng phải là bà nội tới rồi sao? Tôi chỉ vào màn hình an ủi, đừng sợ. Tiếng gọi hướng đó chứng tỏ bà nội không dám vào phòng khách. Bà ấy sợ con chó đen gặp phải ma quái có phép thuật. Con chó đen có thể vô lực, nhưng bà nội chưa qua hết 7 ngày, ma quái mới ra đời. Đụng phải chó linh mạnh sẽ phải lùi lại. Chỉ cần chúng ta không hành động liều lĩnh, dù bà nội có muốn lấy mạng cũng không làm gì được chúng ta. Nghe lời giải thích của tôi, anh Linh có vẻ đã yên tâm hơn một chút. Tuy nhiên, ngay khi chúng tôi thở phào nhẹ nhõm, một bóng người đột ngột xuất hiện trên màn hình. Tôi ngay lập tức nhận ra người đó. Tim tôi đập mạnh. Đó là ông bà, rõ ràng đã không nghe theo cảnh báo của tôi. Tiếng sủa của chó đen đã đánh thức họ. Họ chạy vào phòng khách, nhìn thấy chó đen chưa bị nhốt vào chuồng. Bà hoảng sợ nép sau lưng ông, còn ông thì tức giận hét lên.
đi dọn dẹp con chó của con đi. Chó to thế này làm phiền mọi người, biết không? Nếu hàng xóm phàn nàn, tôi không thể chịu nổi mất mặt. Mặt anh Lĩnh tái nhợt, bà nội. Bà ấy đang lang thang trong nhà. Anh Lĩnh không hét lớn như ông, mà rút điện thoại ra chuẩn bị gọi cho ông. Tuy nhiên, điện thoại của bố mẹ đều để trong phòng ngủ, không nghe thấy tiếng chuông. Anh Lĩnh không thể liên lạc được với họ. Đừng ra ngoài. Tôi lo lắng nói với anh Lĩnh. Chỉ cần anh ra khỏi phòng ngủ, chúng ta sẽ chẳng ai sống sót ra ngoài đâu. Anh Lĩnh gật đầu. Rõ ràng cậu ấy cũng nhận ra tình hình nghiêm trọng. Ông tức giận. Nhìn thấy anh Lĩnh không phản ứng, ông cuộn tay áo lên, quyết định tự mình đuổi chó đen vào chuồng. Tôi tập trung vào màn hình giám sát. Tim tôi đập nhanh hơn. Lúc này tôi nhận thấy tiếng sủa của chó đen bắt đầu thay đổi hướng. Có nghĩa là có sự di chuyển. Chó đen đã vào phòng khách. Tiếng sủa của nó càng lúc càng dữ dội. Đi cùng với các động tác của nó, cơ thể nó dần dần thay đổi tư thế tấn công. Đáng tiếc là bóng ma của bà nội không thấy đâu. Trong tình huống này, hành động của chó đen có vẻ như đang nhắm vào ông. Tư thế của nó rất hung dữ, nó không ngừng phát ra những tiếng gầm, cơ thể căng cứng, lông dựng đứng, tạo ra sự đe dọa rất lớn. Cả ông cũng không đứng vững. Ông tức giận mắng to. Ngay lúc đó, chó đen đột ngột lao về phía ông, nhanh chóng đá văng chó đen ra. Chó đen ngã xuống đất. Nỗi sợ hãi của ông khiến ông mất lý trí. Ông đá vài cú. Tuy nhiên, dù chó đen bị đánh mạnh, nó vẫn không phản công. Nó cuộn mình trên đất, rên rỉ đau đớn, giống như đang cầu xin tha thứ. Ông không có chút phản ứng nào. Ngược lại, ông nhanh chóng làm việc mà không cần cố gắng. Chó đen sẽ không làm hại ai. Ông tức giận hét lên với anh Lĩnh, bảo nó dừng lại. Nhưng anh Lĩnh không phản ứng gì. Tôi quay lại nhìn, tim tôi như ngừng đập. Cậu ấy đứng bên giường, biểu cảm trống rỗng, ánh mắt không còn tiêu điểm. Anh ấy như một con búp bê, đứng yên bất động, hoàn toàn không nhận thức được điều gì đang xảy ra. Lúc đó tôi hiểu ra, hét lên, nhưng chó đen vẫn nằm trên đất thở dốc. Ông đánh chán rồi, buông tay thở hổn hển, đi về phía cửa phòng ngủ. Bàn chân ông dẫm lên những tàn tro ngoài cửa. Nhìn thấy tro, ông mắng, cái thứ quái gì đây? Ông dùng chân đá văng tàn tro. Ông đi đến cửa và gõ mạnh vào cửa. Anh Lĩnh mở cửa. Âm thanh gõ cửa ngoài vang vọng như sấm sét. Anh Lĩnh vẫn lặng lẽ, không hề thay đổi. Bất ngờ, cậu ngẩng đầu lên. Có vẻ như cậu nghe thấy âm thanh ngoài cửa. Bố, đừng gõ nữa, đừng gõ cửa. Tôi vội vàng hò hét. Anh Lĩnh từ từ bước về phía cửa, biểu cảm lạnh lùng và trống rỗng, ánh mắt sắc bén như lưỡi dao của Julie. Anh ta không đáp lại chút nào, chỉ lặng lẽ từng bước tiến về phía cửa. Tôi suýt nữa hét lên vì lo lắng, nhưng ánh mắt của anh Lĩnh dường như đã hoàn toàn mất đi nhân tính. Anh ta nhìn tôi như thể coi tôi là kẻ thù. Anh ta nhìn tôi lạnh lùng, như thể chỉ một giây sau sẽ lao vào xé tôi ra. Tôi không dám phát ra tiếng, im lặng lùi vào góc phòng, biết rằng mọi chuyện đã an bài. Trong phòng phủ một lớp tro nhang, nhưng lớp tro mỏng manh này không còn sức để bảo vệ gì nữa. Tiếng gõ cửa phá vỡ sự yên tĩnh. Vị trí của cánh cửa đã bị lộ. Anh Lĩnh đưa tay mở chốt cửa. Cánh cửa từ từ mở ra. Cậu ta đứng ngược sáng trong cửa. Ông ấy nhìn thấy và giận dữ nói, còn biết mở cửa sao? Tuy nhiên, giọng của ông ấy dần nhỏ lại. Bà cũng nhận ra điều gì đó bất thường. Bà nhẹ nhàng đổi giọng. Anh Lĩnh không đáp lại, dường như không nghe thấy. Ông bà lặng người đứng tại chỗ, nhìn theo anh Lĩnh bước đi từng bước. Bước chân của anh nhẹ nhàng đến mức, ngay khi tiếp đất, cơ thể đột ngột mất đi sự nâng đỡ. Không hề báo trước, anh ngã nhào về phía trước. Ông bà gần như theo bản năng đỡ lấy anh. Trong lòng đầy hoang mang và không hiểu, cậu nằm trong vòng tay của ông. Ông lo lắng thò tay ra sờ cổ anh. Không có hơi thở, mạch không còn đập. Ông bắt đầu vội vã làm hồi sức tim phổi cho anh. Sao lại như vậy? Ông không thể chấp nhận sự thật này. Con trai sao rồi? Lo lắng khóc lớn. Dù ông có kêu gọi thế nào, anh Lĩnh vẫn không có phản ứng. Ông buông tay, cả người run rẩy, mặt tái nhợt, ánh mắt đầy bất lực. Đột nhiên, trong phòng vang lên tiếng chó sủa yếu ớt. Ông bà không để ý, nhưng chó đen lại kiên trì đứng dậy. Mặc dù cơ thể yếu ớt, miệng đầy máu, rõ ràng vừa bị ông đánh. Hắn từng bước, vẫy, tiến về phía cửa. Dường như cảm nhận được điều gì, không ai nhìn thấy, chỉ có hắn nhìn chằm chằm vào khoảng không vắng vẻ. Đột nhiên, con chó lao vội về phía răng cắn chặt vào thứ gì đó, bắt đầu giằng co. Hắc cầu cắn chặt, làm cho ông bà ngừng ngay tiếng khóc. Nhìn nó với ánh mắt đầy căm phẫn, nó vật lộn trên mặt đất, giống như đang chiến đấu với một sức mạnh vô hình. Mỗi lần nó cố gắng đều suýt ngã, nhưng nó vẫn không buông tay. Nếu hắc cầu buông miệng ra, lại lao về phía thứ vô hình đó. Một sự hung dữ và sức mạnh hoàn toàn khác biệt. Ông nhìn cảnh tượng này, mặt ông đột nhiên biến sắc. Ông dường như đã hiểu ra điều gì đó, bất ngờ hét lên, ánh mắt đầy hối hận. Cuối cùng ông cũng tin tôi, vội vàng chạy về phòng, lấy nửa chén của cầu kỳ đen trên bàn, nhanh chóng ném về phía hắc cầu đang cắn. Một tiếng thét thảm thiết, cùng với không khí vỡ vụn khiến người ta rùng mình. Âm thanh ấy dường như trong khoảnh khắc hòa tan mọi nỗi sợ hãi và áp lực.